Cô chọn bút màu đỏ để tô lá cờ đầu tiên. Cầm bút bằng 3 ngón tay, cô tô từ trên xuống dưới, từ trái sang phải. Chú ý tô đều màu, không lem ra ngoài. Sau đó, cô chọn những màu khác để tô những lá cờ còn lại. Mỗi lá cờ cô sẽ tô một màu khác nhau để cho dây cờ thêm đẹp.